Không ai ngờ rằng, sau hàng tuần liên tục xuất hiện những tín hiệu về một thỏa thuận phút chót, mọi thứ lại đổ vỡ nhanh đến như vậy. Trong khi truyền thông quốc tế vẫn liên tục nói về khả năng Mỹ và Iran nối lại đối thoại, thì phía sau hậu trường, một chuỗi động thái cực kỳ bất thường đang khiến giới quân sự bắt đầu lo ngại. Washington không còn nói bằng ngôn ngữ ngoại giao thông thường nữa. Lần này, họ nói bằng tàu ngầm hạt nhân, và Tehran cũng không lùi bước. Điều đáng chú ý là, giữa lúc cả thế giới tập trung vào Ukraine, vào Đài Loan, vào cuộc cạnh tranh Mỹ-Trung, thì khu vực Trung Đông đang âm thầm nóng lên với tốc độ cực kỳ nguy hiểm. Một sai lầm nhỏ, một vụ nổ trên biển, một cuộc tấn công nhằm mục tiêu, tất cả đều có thể biến thành cơn địa chấn toàn cầu. Và điều khiến nhiều chuyên gia thực sự lo ngại, đó là lần đầu tiên sau nhiều năm, từ ánh chớp lớn lại xuất hiện công khai trong những phát biểu mang màu sắc quân sự chiến lược của Washington. Nhưng điều đáng sợ nhất vẫn còn phía sau. Ít ai để ý rằng, mọi dấu hiệu cho thấy Mỹ và Iran hiện không còn ở trạng thái mặc cả ngoại giao nữa. Họ đang bước vào giai đoạn thử giới hạn đỏ của nhau. Một bên muốn ép đối phương xuống nước, bên còn lại muốn chứng minh rằng mình không sợ chiến tranh. Và khi cả hai cùng tin rằng mình không được phép lùi, thì nguy cơ va chạm sẽ tăng lên theo cấp số nhân. Trong suốt cuối tuần vừa qua, hàng loạt kênh truyền thông quốc tế liên tục tung tin rằng Mỹ và Iran đang tiến gần tới một thỏa thuận. Nhiều bài phân tích thậm chí khẳng định Washington đã sẵn sàng nhượng bộ một phần để tránh xung đột. Nhưng rồi, Donald Trump bất ngờ tung ra một thông điệp khiến toàn bộ bầu không khí thay đổi. Ông tuyên bố rằng phản hồi từ phía Iran là không thể chấp nhận được. Không chỉ vậy, ông còn nhấn mạnh một câu khiến giới quan sát lập tức chú ý: Iran sẽ không còn cười được nữa. Đây không còn là cách nói ngoại giao. Đây là ngôn ngữ răn đe, ngôn ngữ của sức mạnh, ngôn ngữ chuẩn bị cho đối đầu. Điều đáng chú ý là Trump không chỉ nhắm vào Iran, ông còn công khai chỉ trích các đời tổng thống trước đó, đặc biệt là thỏa thuận hạt nhân năm 2015. Theo cách nhìn của Trump, Iran đã dùng chiến thuật kéo dài đàm phán suốt hàng chục năm, vừa thương lượng, vừa âm thầm củng cố năng lực chiến lược. Và lần này, Washington dường như không muốn lặp lại điều đó thêm nữa. Nhưng phía Iran cũng không mềm mỏng. Đằng sau động thái này là một thông điệp rất rõ: Tehran muốn chứng minh rằng họ không đàm phán trong thế yếu. Theo những nội dung được tiết lộ, Iran yêu cầu Mỹ phải dỡ bỏ toàn bộ lệnh trừng phạt, trả lại tài sản bị phong tỏa, chấm dứt các biện pháp hạn chế xuất khẩu dầu mỏ. Và đặc biệt, Iran yêu cầu phải được công nhận quyền kiểm soát tại eo biển Hormuz. Đây mới là vấn đề lớn, bởi Hormuz không chỉ là một tuyến hàng hải, nó là cổ họng năng lượng của thế giới. Khoảng 20% lượng dầu vận chuyển toàn cầu đi qua khu vực này. Nếu Hormuz rung chuyển, giá dầu có thể bùng nổ chỉ trong vài giờ. Các nền kinh tế châu Á sẽ chịu cú sốc đầu tiên. Trung Quốc, Nhật Bản, Hàn Quốc và cả nhiều quốc gia Đông Nam Á. Tất cả đều phụ thuộc nặng nề vào dòng chảy dầu mỏ qua tuyến đường này. Ít ai để ý rằng Iran đang dùng chính Hormuz như một lá bài chiến lược để mặc cả với Mỹ. Thông điệp của Tehran rất rõ ràng: nếu chúng tôi bị bóp nghẹt, cả thế giới cũng sẽ phải trả giá. Và đây là điều khiến Washington cực kỳ khó chấp nhận. Bởi nếu Mỹ nhượng bộ, điều đó sẽ tạo ra một tiền lệ cực kỳ nguy hiểm. Nó sẽ cho thấy rằng một quốc gia bị trừng phạt vẫn có thể dùng vị trí địa lý chiến lược để ép ngược lại siêu cường số 1 thế giới. Chính vì vậy, bầu không khí hiện tại đang trở nên căng thẳng hơn bao giờ hết. Nhiều chuyên gia bắt đầu lo ngại rằng Mỹ có thể đang chuyển từ giai đoạn gây áp lực ngoại giao sang ép buộc chiến lược. Nói cách khác, Washington có thể muốn đẩy Iran tới tình huống buộc phải phản ứng mạnh. Và nếu Iran phản ứng quá mức, Mỹ sẽ có cái cớ hoàn hảo để hành động quân sự. Đây là kiểu chiến thuật từng xuất hiện nhiều lần trong lịch sử địa chính trị: tạo áp lực, đẩy đối phương vào góc, khiến họ mất kiểm soát, rồi dùng chính phản ứng đó để hợp pháp hóa đòn đáp trả. Và điều đáng sợ là Iran dường như hiểu điều đó. Cho nên, Tehran bắt đầu chuyển sang phô diễn sức mạnh quân sự trên biển. Iran tuyên bố đã triển khai các tàu ngầm lớp Ghadir tại eo biển Hormuz. Theo truyền thông Iran, những tàu ngầm này có khả năng phục kích dài ngày dưới nước, theo dõi tàu chiến đối phương và sẵn sàng tấn công bất cứ lúc nào. Nghe có vẻ đáng sợ, nhưng phía sau tuyên bố đó là một cuộc chiến tâm lý. Bởi thực tế, giới quân sự phương Tây đánh giá các tàu ngầm cỡ nhỏ này có nhiều hạn chế. Khả năng hoạt động dài ngày thấp, dung lượng pin hạn chế, độ ồn cao hơn các tàu ngầm hiện đại. Tuy nhiên, Iran không cần thắng trong một cuộc chiến tổng lực trên biển. Điều họ cần là tạo ra sự bất ổn. Chỉ cần một tàu dầu phát nổ, một tàu hàng bị đánh trúng, hoặc một chiến hạm Mỹ bị quấy nhiễu, thị trường toàn cầu sẽ lập tức hoảng loạn. Và đó chính là đòn bẩy chiến lược của Tehran. Ít ai để ý rằng Iran từ lâu đã theo đuổi học thuyết chiến tranh bất đối xứng. Họ hiểu rằng mình không thể đối đầu trực diện với quân đội Mỹ, cho nên họ chọn cách khác. Dùng UAV, dùng xuồng cao tốc, dùng lực lượng ủy nhiệm, dùng tên lửa chống hạm,
dùng các điểm nghẽn hàng hải. Nói cách khác, Iran muốn biến cả khu vực thành một mê cung nguy hiểm mà ngay cả siêu cường quân sự mạnh nhất thế giới cũng phải dè chừng. Nhưng rồi, Washington tung ra một tín hiệu còn đáng sợ hơn. Một tàu ngầm hạt nhân chiến lược lớp Ohio xuất hiện tại Gibraltar. Đây không phải tàu ngầm thông thường. Đây là một trong những vũ khí gian đe mạnh nhất của Mỹ. Mỗi chiếc mang theo hàng chục tên lửa đạn đạo Trident II và mỗi tên lửa có thể mang nhiều đầu đạn hạt nhân. Đằng sau động thái này là một thông điệp cực kỳ lạnh lùng, Mỹ đã sẵn sàng cho mọi kịch bản. Điều đáng chú ý là Washington công khai để lộ hành trình của tàu ngầm. Thông thường, tàu ngầm chiến lược hoạt động bí mật. Nhưng lần này, họ muốn Iran nhìn thấy, muốn thế giới nhìn thấy. Đây là màn phô diễn sức mạnh có chủ đích, một kiểu cảnh báo chiến lược. Và đúng lúc đó, cụm từ ánh chớp lớn lại được nhắc tới. Nhiều người cho rằng đây chỉ là cách nói ẩn dụ, nhưng giới quan sát quân sự lại nghĩ khác. Bởi trong ngôn ngữ răn đe hạt nhân, những từ như flash, light hay brightness đôi khi mang hàm ý rất đặc biệt. Không ai biết Washington thực sự muốn làm gì. Nhưng điều đáng sợ là cả hai bên hiện đều đang tin rằng mình phải thể hiện sức mạnh. Và lịch sử cho thấy nhiều cuộc chiến lớn không nổ ra vì các bên muốn chiến tranh. Nó nổ ra vì không ai muốn tỏ ra yếu đuối. Điều khiến tình hình hiện nay trở nên đặc biệt nguy hiểm không chỉ nằm ở tàu chiến, tên lửa hay tàu ngầm hạt nhân, mà nằm ở tâm lý chiến lược của cả hai phía. Washington đang tin rằng đây là thời điểm tốt nhất để siết Iran đến giới hạn cuối cùng. Trong khi Tehran lại tin rằng nếu họ lùi thêm một bước, toàn bộ hệ thống quyền lực của Iran có thể bắt đầu rung chuyển. Đây mới là mồi lửa thực sự. Ít ai để ý rằng trong nhiều năm qua, Iran luôn cố duy trì một trạng thái cực kỳ đặc biệt. Họ muốn tiến sát ngưỡng hạt nhân nhưng không chính thức sở hữu vũ khí hạt nhân. Đó là vùng xám chiến lược. Một trạng thái đủ mạnh để khiến đối thủ e ngại, nhưng chưa vượt qua lằn ranh khiến cả thế giới đồng loạt phản ứng quân sự. Vấn đề là Mỹ hiện dường như không còn chấp nhận vùng xám đó nữa. Và đây chính là lý do nhiều chuyên gia bắt đầu cảnh báo rằng Washington có thể đang vô tình hoặc cố ý đẩy Iran tới quyết định cực đoan nhất, sử dụng lá bài hạt nhân. Điều đáng chú ý là suốt thời gian gần đây, Mỹ liên tục gia tăng các đòn ép đồng thời trên nhiều hướng. Kinh tế, ngoại giao, quân sự, tâm lý. Mục tiêu rất rõ, buộc Tehran phải chọn giữa hai con đường. Một là chấp nhận lùi sâu, hai là phản ứng quyết liệt và đối mặt nguy cơ chiến tranh. Nhưng đây lại là vấn đề lớn. Bởi với các chế độ bị bao vây lâu năm, phản ứng thường thấy không phải đầu hàng, mà là tăng tốc chương trình răn đe. Lịch sử đã cho thấy điều đó nhiều lần. Khi một quốc gia cảm thấy mình có thể bị tấn công bất cứ lúc nào, họ càng muốn có thứ vũ khí đủ sức khiến đối thủ phải trả giá. Đó chính là logic của răn đe hạt nhân. Ít ai để ý rằng, từ góc nhìn của Tehran, số phận của nhiều quốc gia trong quá khứ đang trở thành bài học cực kỳ rõ ràng. Libya từ bỏ chương trình hạt nhân. Kết quả, chế độ Gaddafi sụp đổ. Iraq không có vũ khí hủy diệt hàng loạt, nhưng vẫn bị tấn công. Trong khi Triều Tiên, dù bị cô lập nặng nề, vẫn giữ được khả năng răn đe. Đây là điều khiến giới lãnh đạo Iran không thể không suy nghĩ. Và đó cũng là lý do nhiều chuyên gia phương Tây bắt đầu lo ngại áp lực quá mạnh có thể tạo ra hiệu ứng ngược. Thay vì khiến Iran từ bỏ tham vọng hạt nhân, nó có thể khiến Tehran tin rằng vũ khí hạt nhân là con đường sống còn duy nhất. Đằng sau động thái này là một nỗi sợ sâu xa hơn. Nếu Iran thực sự vượt ngưỡng hạt nhân, toàn bộ Trung Đông sẽ thay đổi. Ả Rập Xê Út sẽ không đứng yên. Thổ Nhĩ Kỳ sẽ tính toán lại. Ai Cập có thể phải cân nhắc. Israel sẽ phản ứng cực mạnh. Một cuộc chạy đua hạt nhân khu vực hoàn toàn có thể bùng nổ. Và khi đó, Trung Đông sẽ trở thành nơi nguy hiểm nhất thế giới. Điều đáng chú ý là Israel hiện đang theo dõi sát từng diễn biến. Theo Avi từ lâu đã coi chương trình hạt nhân Iran là mối đe dọa sinh tồn. Không phải ngẫu nhiên mà trong nhiều năm qua, Israel liên tục bị cáo buộc đứng sau các vụ ám sát nhà khoa học hạt nhân Iran. Các vụ nổ bí ẩn, các cuộc tấn công mạng, những chiến dịch tình báo chưa từng được công khai hoàn toàn. Tất cả đều cho thấy một cuộc chiến ngầm đã diễn ra từ rất lâu. Nhưng giờ đây, nguy cơ đang chuyển từ chiến tranh bí mật sang đối đầu công khai. Và điều khiến nhiều người lo ngại hơn cả là khả năng xảy ra tính toán sai lầm. Chỉ cần một cuộc tấn công vượt giới hạn, một tên lửa đánh trúng mục tiêu nhạy cảm, một tàu chiến bị chìm, một căn cứ quân sự bốc cháy, tình hình có thể vượt ngoài kiểm soát rất nhanh. Ít ai để ý rằng, trong các cuộc khủng hoảng quân sự hiện đại, điều nguy hiểm nhất không phải lúc nào cũng là sức mạnh quân sự, mà là tốc độ leo thang. Khi mọi thứ diễn ra quá nhanh, các nhà lãnh đạo thường không còn đủ thời gian để lùi lại. Và đó là lúc chiến tranh xuất hiện. Trong lúc đó, Iran bắt đầu tăng cường các tín hiệu cứng rắn trên truyền thông nhà nước. Các tuyên bố về việc kiểm soát Hormuz liên tục xuất hiện. Những hình ảnh UAV, tên lửa đạn đạo, các cuộc diễn tập hải quân, tất cả tạo ra cảm giác rằng Tehran đang chuẩn bị cho một cuộc đối đầu lớn.
Nhưng đằng sau các hình ảnh đó là một thông điệp dành cho người dân Iran. Chúng tôi không sợ. Bởi giới lãnh đạo Iran hiểu rất rõ, nếu họ để lộ dấu hiệu yếu thế lúc này, áp lực trong nước có thể tăng mạnh. Đây không chỉ là cuộc đấu với Mỹ, mà còn là cuộc đấu để giữ ổn định nội bộ. Trong khi đó, Mỹ cũng không thể dễ dàng lùi bước, đặc biệt trong bối cảnh chính trị hiện nay. Một tổng thống Mỹ nếu bị xem là mềm yếu với Iran sẽ đối mặt áp lực cực lớn từ phe đối lập, từ giới an ninh và từ các đồng minh Trung Đông. Cho nên, cả hai phía đều đang bị khóa vào thế đối đầu. Đây là tình huống cực kỳ nguy hiểm trong chiến lược quân sự. Bởi khi không bên nào muốn mất mặt, nguy cơ va chạm sẽ tăng lên từng ngày. Điều đáng chú ý là các động thái quân sự gần đây không còn mang tính biểu tượng đơn thuần nữa. Việc điều tàu ngầm chiến lược, tăng hiện diện tại Địa Trung Hải, mở rộng giám sát Hormuz, tất cả cho thấy Washington đang chuẩn bị cho nhiều kịch bản khác nhau, từ răn đe đến phong tỏa cho tới tấn công giới hạn. Và đây mới là phần khiến giới quan sát chấn động. Nhiều chuyên gia quân sự bắt đầu đặt câu hỏi liệu Mỹ có đang chuẩn bị cho một chiến dịch đánh nhanh răn đe mạnh, tức là tung ra một đòn quân sự cực lớn trong thời gian cực ngắn nhằm phá hủy năng lực chiến lược của Iran trước khi Tehran kịp phản ứng. Đây là học thuyết từng xuất hiện trong nhiều chiến dịch của Mỹ trước đây, dùng ưu thế áp đảo về công nghệ, tấn công phủ đầu, làm tê liệt hệ thống chỉ huy, đánh sập cơ sở hạ tầng quân sự, tạo cú sốc tâm lý đủ lớn để đối phương mất khả năng phản kháng. Nhưng Iran không phải Iraq năm 2003, cũng không phải Libya. Iran có mạng lưới lực lượng ủy nhiệm trải dài khắp khu vực, từ Lebanon, Syria, Iraq, Yemen, cho tới nhiều nhóm vũ trang khác. Nếu chiến tranh nổ ra, mặt trận sẽ không chỉ nằm ở Iran. Nó có thể lan rộng ra toàn bộ Trung Đông. Tên lửa có thể bay qua nhiều quốc gia cùng lúc. Các tuyến vận tải, dầu mỏ có thể bị tấn công. Căn cứ Mỹ trong khu vực có thể trở thành mục tiêu. Đây chính là cơn ác mộng mà Washington muốn tránh. Nhưng nghịch lý nằm ở chỗ, càng muốn tránh chiến tranh, Mỹ càng phải thể hiện rằng mình sẵn sàng chiến tranh. Và Iran cũng đang làm điều tương tự. Ít ai để ý rằng đây chính là kiểu đối đầu nguy hiểm nhất. Bởi cả hai bên đều muốn dùng sức mạnh để ngăn chiến tranh, nhưng chính việc phô diễn sức mạnh lại khiến nguy cơ chiến tranh tăng cao. Trong lúc đó, một chi tiết khác đang âm thầm khiến nhiều cơ quan tình báo theo dõi sát sao. Đó là sự xuất hiện ngày càng rõ của trục hợp tác Nga, Iran, Trung Quốc. Nga cần UAV và đạn dược. Iran cần công nghệ và hậu thuẫn chiến lược. Trung Quốc cần nguồn năng lượng ổn định từ Trung Đông. Mỗi bên đều có lợi ích riêng. Nhưng khi các lợi ích đó bắt đầu giao nhau, một cấu trúc quyền lực mới sẽ hình thành. Và đây chính là điều khiến Washington đặc biệt lo ngại. Bởi nếu Iran trụ vững dưới áp lực Mỹ, điều đó sẽ gửi tín hiệu tới nhiều quốc gia khác rằng trật tự do Mỹ dẫn dắt không còn tuyệt đối như trước. Cho nên, cuộc đối đầu hiện nay không chỉ là vấn đề Iran, nó là cuộc thử sức về quyền lực toàn cầu. Ai sẽ là người lùi trước? Ai sẽ kiểm soát Hormuz? Ai sẽ quyết định giới hạn đỏ mới của thế giới? Và quan trọng hơn cả, liệu đây chỉ là màn răn đe căng thẳng hay là bước mở đầu cho một cuộc khủng hoảng lớn hơn nhiều? Nếu có một nơi mà chỉ cần một vụ nổ nhỏ cũng đủ làm rung chuyển kinh tế toàn cầu, thì đó chính là eo biển Hormuz. Điều đáng chú ý là rất nhiều người chỉ nhìn cuộc đối đầu Mỹ-Iran dưới góc độ quân sự. Nhưng đằng sau nó là cuộc chiến kiểm soát dòng chảy năng lượng của thế giới. Và đây mới là điểm cực kỳ nguy hiểm. Bởi chiến tranh hiện đại không chỉ được quyết định bằng tên lửa hay xe tăng, nó còn được quyết định bằng dầu mỏ, bằng giá nhiên liệu, bằng khả năng làm tê liệt nền kinh tế đối phương mà không cần nổ súng trực tiếp. Ít ai để ý rằng chỉ cần Hormuz bị gián đoạn vài ngày, thị trường toàn cầu có thể hoảng loạn ngay lập tức. Giá dầu sẽ bật tăng mạnh, chi phí vận tải leo thang, lạm phát toàn cầu có thể quay trở lại. Các nền kinh tế vốn đang suy yếu sau nhiều năm khủng hoảng sẽ chịu cú đánh cực lớn. Đặc biệt là châu Á, bởi phần lớn dầu mỏ nhập khẩu của khu vực này đều đi qua Hormuz. Điều đó có nghĩa là một cuộc đối đầu ở Trung Đông có thể ảnh hưởng trực tiếp tới đời sống người dân ở cách đó hàng nghìn cây số. Giá xăng tăng, giá thực phẩm tăng, chi phí sản xuất tăng, chuỗi cung ứng lại rung chuyển. Đây là lý do giới tài chính quốc tế đang theo dõi từng động thái quân sự tại khu vực này gần như từng giờ. Và điều khiến nhiều người lo ngại là Iran hiểu rất rõ sức mạnh của vũ khí dầu mỏ. Trong nhiều năm qua, Tehran luôn phát đi cùng một thông điệp: nếu Iran không thể xuất khẩu dầu, sẽ không ai được yên. Đằng sau, câu nói đó là chiến lược gây bất ổn có tính toán. Iran biết họ không thể thắng Mỹ trong chiến tranh tổng lực, nhưng họ có thể khiến cả thế giới phải trả giá đủ lớn để buộc Washington phải cân nhắc. Đây chính là học thuyết chi phí đối đầu, làm cho cái giá của chiến tranh trở nên quá đắt. Và điều đáng chú ý là chỉ riêng nguy cơ xung đột cũng đã đủ gây hiệu ứng dây chuyền. Các công ty bảo hiểm hàng hải bắt đầu tăng phí, các hãng vận tải tính toán lại tuyến đường, nhiều tập đoàn năng lượng chuẩn bị kịch bản khẩn cấp.
Đây là dấu hiệu cho thấy giới kinh tế không còn xem đây chỉ là màn khẩu chiến thông thường nữa. Họ đang chuẩn bị cho khả năng khủng hoảng thực sự. Trong lúc đó, các lực lượng quân sự quanh Hormuz cũng bắt đầu tăng cường hoạt động. Máy bay tuần tra, tàu khu trục, hệ thống giám sát điện tử, tất cả tạo nên một bầu không khí giống như trước cơn bão. Ít ai để ý rằng, trong các cuộc khủng hoảng quân sự lớn, giai đoạn nguy hiểm nhất thường không phải lúc chiến tranh đã nổ ra, mà là giai đoạn ngay trước đó, khi mọi bên đều căng như dây đàn. Khi chỉ cần một tín hiệu sai, một phán đoán nhầm, một cuộc chạm trán ngoài ý muốn, mọi thứ có thể bùng nổ. Đó là điều từng xảy ra nhiều lần trong lịch sử. Và Trung Đông là nơi đặc biệt dễ xảy ra những tình huống như vậy. Bởi quá nhiều lực lượng đang cùng hoạt động trong một không gian hẹp. Mỹ, Iran, Israel, các nước vùng vịnh, lực lượng ủy nhiệm, các nhóm vũ trang. Chỉ cần một mắt xích mất kiểm soát, toàn bộ khu vực có thể chìm trong hỗn loạn. Điều đáng chú ý là Iran hiện không chỉ dùng quân đội chính quy để răn đe. Họ còn có một mạng lưới lực lượng thân Tehran trải dài khắp khu vực. Đây là kiểu sức mạnh rất khó đối phó, bởi nó không có chiến tuyến rõ ràng, không có mặt trận cố định, không dễ xác định mục tiêu. Nếu chiến tranh xảy ra, Washington có thể phải đối mặt với hàng loạt đòn tấn công phi đối xứng cùng lúc. Tên lửa từ nhiều hướng, drone cảm tử, tấn công vào căn cứ quân sự, tấn công vào tàu hàng, tấn công mạng. Đây chính là kiểu chiến tranh khiến siêu cường mạnh đến đâu cũng phải dè chừng. Và đây mới là điều khiến nhiều chuyên gia quân sự thực sự lo ngại. Một cuộc chiến với Iran sẽ không giống các cuộc chiến trước đây của Mỹ ở Trung Đông. Nó có thể kéo dài, tốn kém, khó kiểm soát và đặc biệt không có chiến thắng nhanh chóng rõ ràng. Ít ai để ý rằng ngay cả việc Mỹ đưa tàu ngầm chiến lược tới gần khu vực cũng mang nhiều tầng thông điệp. Một mặt đó là cảnh báo trực tiếp với Tehran, mặt khác đó cũng là tín hiệu gửi tới đồng minh rằng Washington vẫn sẵn sàng bảo vệ trật tự khu vực. Bởi nếu Mỹ tỏ ra do dự, các đồng minh Trung Đông có thể bắt đầu nghi ngờ năng lực bảo trợ an ninh của Washington. Và khi niềm tin đó suy giảm, cả cấu trúc ảnh hưởng của Mỹ tại Trung Đông có thể lung lay. Đây là điều Nhà Trắng không muốn xảy ra. Cho nên, Mỹ buộc phải duy trì hình ảnh cứng rắn, ngay cả khi họ không thực sự muốn bước vào một cuộc chiến mới. Trong khi đó, Iran cũng đang chơi một canh bạc cực kỳ nguy hiểm. Tehran muốn chứng minh rằng họ không bị khuất phục. Nhưng càng đẩy cao đối đầu, nguy cơ vượt ngoài kiểm soát càng lớn. Đặc biệt trong bối cảnh nền kinh tế Iran vẫn chịu sức ép nặng nề từ cấm vận. Một cuộc chiến kéo dài sẽ là gánh nặng khổng lồ. Cho nên, cả hai phía hiện đều đang đi trên lằn ranh cực kỳ mong manh. Không ai muốn nổ súng trước, nhưng ai cũng muốn đối phương phải lùi. Đây là trạng thái dễ phát sinh khủng hoảng nhất. Điều đáng chú ý là, trong nhiều phát biểu gần đây, giới chức Iran liên tục nhấn mạnh cụm từ chủ quyền. Đối với Tehran, chương trình hạt nhân không chỉ là công nghệ, nó là biểu tượng của quyền tồn tại độc lập, là thông điệp rằng Iran sẽ không chấp nhận bị ép buộc bởi các cường quốc. Và đây chính là lý do khiến đàm phán ngày càng khó. Bởi khi vấn đề đã trở thành biểu tượng danh dự quốc gia, không bên nào muốn nhượng bộ. Ít ai để ý rằng, trong chính trị quốc tế, những cuộc đối đầu nguy hiểm nhất thường bắt đầu từ tâm lý danh dự và nỗi sợ mất thể diện. Không ai muốn bị xem là yếu, không ai muốn bị ép lùi. Và đó là lúc các quyết định cứng rắn bắt đầu xuất hiện. Trong lúc đó, cộng đồng quốc tế đang ngày càng chia rẽ. Một số quốc gia muốn giảm căng thẳng bằng ngoại giao. Nhưng nhiều nước khác lại cho rằng nếu Iran tiếp tục tiến gần năng lực hạt nhân, cái giá phải trả sau này sẽ còn lớn hơn. Đây là cuộc tranh cãi đang diễn ra âm thầm nhưng cực kỳ quyết liệt phía sau hậu trường. Và càng tranh cãi, thời gian càng cạn dần. Điều đáng sợ nhất là không ai thực sự biết giới hạn đỏ cuối cùng nằm ở đâu. Iran có thể chịu sức ép tới mức nào? Mỹ sẽ đi xa tới đâu? Israel có chờ đợi nữa hay không? Và nếu một cuộc tấn công phủ đầu xảy ra, liệu Tehran có đáp trả bằng toàn bộ sức mạnh đang nắm giữ? Hay còn một kịch bản nguy hiểm hơn, một quyết định mang tính bước ngoặt về hạt nhân? Bởi trong thế giới địa chính trị, khi một quốc gia tin rằng mình bị dồn tới chân tường, những điều từng được xem là không thể, đôi khi lại trở thành lựa chọn cuối cùng. Điều khiến cuộc đối đầu hiện nay trở nên đặc biệt đáng sợ là nó không còn chỉ là câu chuyện giữa Mỹ và Iran nữa. Đằng sau mỗi động thái quân sự là sự dịch chuyển của cả bàn cờ quyền lực toàn cầu. Ít ai để ý rằng nếu chiến tranh thực sự bùng nổ tại Trung Đông lúc này, người chịu tác động không chỉ là Tehran hay Washington, mà là toàn bộ hệ thống kinh tế và an ninh quốc tế. Bởi thế giới hiện nay đang ở trạng thái cực kỳ mong manh. Chiến sự Ukraine chưa kết thúc, căng thẳng Mỹ-Trung tiếp tục leo thang, Biển Đông ngày càng nóng. Đài Loan liên tục xuất hiện các dấu hiệu đối đầu quân sự. Và giờ, một điểm nóng mới lại chuẩn bị bùng lên ở Trung Đông. Đây chính là điều khiến nhiều chuyên gia gọi giai đoạn hiện nay là thời kỳ tích tụ khủng hoảng. Từng điểm nóng riêng lẻ có thể chưa gây sụp đổ hệ thống,
Nhưng khi nhiều cuộc khủng hoảng cùng xuất hiện, hiệu ứng domino có thể xảy ra. Và đây mới là phần khiến giới chiến lược thực sự lo ngại. Điều đáng chú ý là Nga và Trung Quốc hiện đang theo dõi cực kỳ sát diễn biến Mỹ-Iran. Bởi bất kỳ cuộc chiến lớn nào ở Trung Đông cũng sẽ làm Washington phân tán nguồn lực. Nếu Mỹ phải dồn thêm tàu chiến, máy bay, tên lửa và hàng chục nghìn quân cho Trung Đông, khả năng tập trung vào châu Á, Thái Bình Dương chắc chắn sẽ bị ảnh hưởng. Đây là điều Bắc Kinh hiểu rất rõ. Ít ai để ý rằng Trung Quốc có lợi ích cực lớn tại khu vực này, không chỉ vì dầu mỏ, mà còn vì sáng kiến vành đai, con đường. Bởi Trung Đông là mắt xích quan trọng trong chiến lược thương mại và năng lượng của Bắc Kinh. Cho nên, Trung Quốc không muốn khu vực này hỗn loạn hoàn toàn. Nhưng Bắc Kinh cũng không muốn Mỹ quá dễ dàng kiểm soát tình hình. Đây là trạng thái cân bằng cực kỳ phức tạp. Trong khi đó, Nga lại có một phép tính khác. Moscow hiểu rằng nếu giá dầu tăng mạnh do chiến tranh, Nga sẽ hưởng lợi rất lớn về tài chính. Nguồn thu năng lượng sẽ tăng. Áp lực kinh tế từ phương Tây có thể giảm bớt. Đây là lý do nhiều người cho rằng Kremlin sẽ không quá buồn nếu Trung Đông tiếp tục nóng lên. Và đây mới là điều đáng sợ. Các cuộc khủng hoảng địa chính trị hiện đại thường không còn là đối đầu hai bên đơn giản nữa. Mỗi cuộc chiến đều kéo theo lợi ích của hàng loạt cường quốc khác. Điều đó khiến mọi thứ khó kiểm soát hơn rất nhiều. Ít ai để ý rằng ngay cả châu Âu lúc này cũng đang ở thế cực kỳ khó xử. Một mặt, châu Âu muốn tránh chiến tranh để bảo vệ kinh tế. Nhưng mặt khác, họ cũng không muốn Iran tiến gần hơn tới ngưỡng hạt nhân. Bởi nếu Trung Đông hỗn loạn thêm, làn sóng di cư mới có thể bùng phát. Giá năng lượng có thể tăng trở lại. Nền kinh tế vốn đã suy yếu vì chiến sự Ukraine sẽ chịu thêm cú sốc mới. Đây là lý do các nước châu Âu liên tục kêu gọi kiềm chế. Nhưng vấn đề là kêu gọi ngoại giao thì dễ, kiểm soát thực tế lại hoàn toàn khác. Đặc biệt khi các bên đã bắt đầu điều khí tài chiến lược tới sát khu vực đối đầu. Điều đáng chú ý là trong chiến lược quân sự hiện đại, việc triển khai lực lượng không đơn giản chỉ để chiến đấu. Nó còn là cách gửi tín hiệu. Một tàu ngầm xuất hiện ở đâu, một nhóm tác chiến tàu sân bay di chuyển thế nào, một hệ thống phòng thủ tên lửa được kích hoạt lúc nào, tất cả đều là ngôn ngữ quyền lực. Và hiện tại, ngôn ngữ đó đang ngày càng cứng rắn. Ít ai để ý rằng Mỹ đang sử dụng đúng chiến thuật áp lực tối đa từng áp dụng trước đây. Mục tiêu là khiến Iran tin rằng nếu không nhượng bộ, cái giá phải trả sẽ không thể chịu nổi. Nhưng Tehran cũng đang chơi một trò cực kỳ nguy hiểm. Họ muốn chứng minh rằng Iran có thể chịu đựng lâu hơn Mỹ nghĩ. Rằng nền kinh tế dù khó khăn, vẫn chưa sụp đổ. Rằng hệ thống quyền lực vẫn đủ sức kiểm soát tình hình. Đây là cuộc đấu về ý chí. Và trong những cuộc đấu như vậy, bên nào chớp mắt trước thường sẽ bị xem là thất bại. Điều đáng sợ là những cuộc đối đầu kiểu này thường kéo dài cho tới khi xảy ra một biến cố lớn. Một vụ tấn công, một sự cố quân sự, một quyết định chính trị bất ngờ, hoặc một hành động khiến mọi giới hạn bị phá vỡ. Trong lúc đó, nhiều chuyên gia quân sự bắt đầu đặt câu hỏi liệu Mỹ có đang chuẩn bị cho một sức ép đủ lớn để Iran phải có phản ứng cực đoan. Bởi nếu Tehran thực hiện một bước đi bị xem là vượt ngưỡng, Washington sẽ có lý do mạnh hơn để tập hợp đồng minh và tiến hành hành động quân sự. Đây là chiến thuật từng xuất hiện trong nhiều cuộc đối đầu quốc tế, đẩy đối phương tới trạng thái mất kiểm soát, khiến họ mắc sai lầm chiến lược. Và điều nguy hiểm là Iran hiện đang ở trong trạng thái cực kỳ nhạy cảm. Áp lực kinh tế lớn, bất ổn xã hội âm ỉ, sức ép từ bên ngoài ngày càng tăng. Trong hoàn cảnh đó, những quyết định cứng rắn thường dễ xuất hiện hơn. Ít ai để ý rằng trong lịch sử chiến tranh lạnh, nhiều cuộc khủng hoảng suýt vượt khỏi tầm kiểm soát chỉ vì hiểu nhầm tín hiệu của nhau. Một bên muốn răn đe, bên kia lại nghĩ đó là chuẩn bị tấn công. Một bên muốn gây áp lực tâm lý, bên còn lại xem đó là dấu hiệu phải ra tay trước. Đây chính là điều đáng sợ nhất hiện nay. Bởi cả Mỹ lẫn Iran đều đang liên tục gửi tín hiệu cứng rắn. Và trong môi trường căng thẳng cực độ, nguy cơ diễn giải sai ý đồ là rất cao. Trong lúc đó, Israel tiếp tục là nhân tố có thể làm mọi thứ thay đổi bất cứ lúc nào. Theo Avi từ lâu đã tuyên bố rằng họ sẽ không cho phép Iran sở hữu năng lực hạt nhân quân sự. Điều đó có nghĩa là ngay cả khi Washington còn muốn kiềm chế, Israel vẫn có thể tự hành động nếu cảm thấy thời gian không còn nhiều. Đây mới là kịch bản khiến giới quan sát thực sự căng thẳng. Bởi nếu Israel tung đòn phủ đầu, Iran gần như chắc chắn sẽ đáp trả. Và khi đó, Mỹ rất khó đứng ngoài cuộc. Một cuộc chiến khu vực hoàn toàn có thể bùng nổ chỉ trong vài ngày. Điều đáng chú ý là toàn bộ Trung Đông hiện giống như một kho thuốc súng khổng lồ. Chỉ cần một tia lửa nhỏ, mọi thứ có thể phát nổ dây chuyền. Hormuz, Lebanon, Syria, Biển Đỏ, Iraq, tất cả đều có nguy cơ trở thành mặt trận. Và khi chiến tranh lan rộng, không ai dám chắc giới hạn cuối cùng sẽ nằm ở đâu. Đặc biệt khi cụm từ ánh chớp lớn vẫn đang ám ảnh giới chiến lược. Liệu đó chỉ là đòn tâm lý, hay là lời cảnh báo thật sự về một mức leo thang chưa từng có?
Và nếu một ngày nào đó, một bên tin rằng mình không còn đường lùi, thế giới có thể đang tiến gần hơn tới thời khắc nguy hiểm nhất kể từ sau chiến tranh lạnh. Quý vị nhận định thế nào về diễn biến này? Hãy để lại ý kiến dưới phần bình luận.